băng dính điện, quấn cốt vàng, quấn cán trắng, vợt mưu hình. Cái món băng dính điện này là không thể thiếu được các bạn nhé. Nó bảo vệ cực kỳ tốt cho phần cán vợt. Cẩn thận hơn nữa, lót thêm một chút quấn cốt thì êm tay cực kỳ. Quấn cán trắng thì trông rất đẹp, rất sang chảnh nhưng mà lại rất dễ bẩn, nên thành ra nó hơi tốn kém. Nhưng mà thôi, ăn chơi sợ gì mưa rơi, cứ quật thôi. Vợt tím điện kết hợp với quấn cán trắng thì trông cũng ra gì đấy.